Các bạn ơi, hôm nay nhà thờ mình là khánh thành á. Cái này là ở trong nhà thờ, chỗ phòng bếp. Bây giờ đi vô nhà thờ nha. Chúa và sự ban ơn Ngài trong việc trùng tu nhà Chúa, và những giáo hữu nào đau yếu bệnh tật, chúng ta cũng cầu nguyện cho họ được sớm lành bệnh để trở về nhà Chúa. Những thân hữu được Chúa đưa đến với hội thánh để tìm kiếm Ngài, và sau cùng là dân hoa sa bát hôm nay, hội thánh là chị Ken, chị Hương và John, gia đình của chị Hương. Và để rồng ra năm lành của Chúa. Luca đoạn 4 câu 18-19. Điều đó không phải đến từ anh em, bèn là sự ban cho của Đức Chúa Trời. Ấy chẳng phải bởi việc làm đâu, hầu cho không ai khoe mình. Vì chúng ta là việc Ngài làm ra, đã được dựng nên trong Đức Chúa Giêsu Cơ Đốc để làm việc lành mà Đức Chúa Trời đã sắm sẵn trước cho chúng ta làm theo. Ê-phê-sô đoạn 2 câu 8-10. Vì công có của anh em trong Chúa chẳng phải là vô câu học Corinto đoạn 15 câu 58. Bài học số 12 tựa đề yếu miệng sự nhắn từ công gốc ảnh trạng soi lấy tội tâm cho người ngay thẳng. Người hay làm ơn có lòng thương xót và là công bình, buộc cho người nào hay làm ơn và cho mừng. Khi người bị kiềm, ác sẽ được đổ sẽ cách chẳng trực. Thi Thiên đoạn 112 câu 4 câu 5. Câu gốc: hãy cầm giữ sự làm chứng về điều trong cậy chúng ta chẳng chuyển lay, vì đấng đã hứa cùng chúng ta là đấng thành tín. Ai nấy đều hãy coi sóc nhau để khuyên dục về lòng yêu thương và việc tốt lành. Đoạn 10 câu 23-24. Amen. Hãy có sự dụ và mến sự đàn ngô mát trong 12 câu 9. Amen. Amen.
Khiêm nhường nhỏ mọn của chúng con để làm công việc vĩ đại của Ngài trên toàn thế giới. Chúng con đội tạ ơn Ngài. Lạy Chúa, xin Ngài gìn giữ các cháu này ở trong hồng ân của Chúa cho đến khi Chúa đến. Chúng con đội tạ ơn Ngài. Nguyện xin tình yêu thương của Đức Chúa Cha, sự hy sinh của Đức Chúa Con và sự thông công của Chúa Thánh Linh ở cùng chúng con mãi mãi từ đây cho đến khi Chúa đến và tận ở trong nước vinh hiển của Ngài. Chúng con đổi tạ ơn Ngài. Chúng con hết lòng nguyện cầu xin Cha Thánh bấy nhiêu lời, xin danh Thánh Chúa Jesus Christ. Con xin lạy Chúa vì tình yêu Cha ban cho.